Tiết lộ cuộc gặp mặt tình cờ khiến anh trở thành diễn viên hài. Ít ai biết rằng, trước khi thành danh với vai trò diễn viên hài, Chiến Thắng công tác ở Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang. Chiến Thắng được khán giả biết tới với vai trò diễn viên, nghệ sĩ hài. Anh không chỉ xuất hiện trên sân khấu, màn ảnh nhỏ mà còn rất khắc sâu sự kiện. Về việc nhiều nghệ sĩ gia nhập thế giới TikTok, nhiều TikToker đã bước lên thảm đỏ của các sự kiện lớn, Chiến Thắng nhận định đây là xu hướng của thời cuộc. Tôi nghĩ mình may mắn vì được nhìn chọn. Nhiều người vẫn nói Chiến Thắng là ca lạ của làng hài phía Bắc khi từ bộ đội thành nghệ sĩ. Anh nghĩ sao về điều này? Tôi luôn nghĩ mình là người may mắn được nhìn chọn. Tôi đến với nghề diễn viên một cách rất tình cờ. Xuất thân tôi là bộ đội ở Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang. Năm 2001, tôi đưa em gái đi nhập học ở Hà Nội, đi qua Trung tâm phim truyền hình Việt Nam. Lúc đó đường tắc, không di chuyển được, tôi chợt nhớ ra chương trình Gặp nhau cuối tuần có chuyên mục dành cho khán giả, tôi đánh liều và thi thử. Vào đó tôi gặp được đạo diễn Khải Hưng và trình bày một số ý tưởng về tiểu phẩm với anh ấy và được chọn. Tiểu phẩm đầu tiên của tôi lên sóng Gặp nhau cuối tuần là Lấy vợ ba miền, bạn diễn của tôi năm ấy là nghệ sĩ Ngọc Tuyết. Rồi cũng đúng dịp ấy, tôi chuyển công tác xuống đoàn nghệ thuật Bộ Tư lệnh Biên phòng ở Hà Nội nên rất tiện cho việc tham gia ghi hình. Vậy là con đường đến với sân khấu hài của anh khá suôn sẻ. Cũng không hẳn như vậy đâu. Những năm 2000, cát xê của nghệ sĩ khá thấp, bản thân tôi cũng không phải người nhanh nhạy nên người ta đưa sao thì tôi nhận vậy. Nhiều khi đi diễn ở tỉnh về, trừ các chi phí thì chẳng còn lại bao nhiêu. Nếu lỡ có việc không đi xe đoàn được mà phải thuê xe đi riêng thì thù lao chỉ đủ tiền xe đi lại. Cũng có lúc tôi định bỏ nghề đấy chứ. Điều gì giúp anh vực dậy sau khoảng thời gian khó khăn đến lúc muốn bỏ nghề đó? Năm 2006, tôi tính bỏ nghề vì chật vật quá. Nhưng gắn bó nhiều năm trời, bỏ nghề tôi cũng vương vấn lắm chứ. Tôi quyết định đến phòng thu của đạo diễn Phạm Đông Hồng thu tiểu phẩm, nói xấu vợ và có hát vài bài nhạc bolero để làm kỷ niệm trước khi chuyển hướng. Thế nhưng đúng là nghề chọn người, sản phẩm kỷ niệm đó lại được khán giả yêu thích, bầu sâu liên tục gọi mời tôi đi diễn. Thấy mình vẫn có thể sống bằng nghề diễn được nên tôi tiếp tục làm cho tới tận bây giờ. TikToker và nghệ sĩ không ảnh hưởng đến thị trường của nhau. Nói về sự cạnh tranh, hiện tại là thời điểm nền tảng số lên ngôi, người làm nội dung, nhà diễn tiểu phẩm. Anh nghĩ sao về điều này? Tôi nghĩ đó là xu thế chung của thời cuộc thôi. Chúng ta sống ở thời 4, đương nhiên nội dung trên các nền tảng số sẽ dễ tiếp cận khán giả, sẽ tăng trưởng. Không chỉ riêng trong lĩnh vực giải trí đâu, từ tiêu dùng, mua sắm cho tới nhiều lĩnh vực khác đều đang phát triển rất tốt trên nền tảng số. Việc nhiều người cùng làm nội dung, diễn tiểu phẩm trên các mạng xã hội cũng là theo xu thế đó thôi. Và bất cứ xu thế hay hiện tượng nào diễn ra cũng đều do quy luật có cung ắt có cầu. Các nội dung và tiểu phẩm đó phải được khán giả yêu thích thì người ta mới sản xuất ra nhiều như thế. Sự nở rộ về các tiểu phẩm, nội dung giải trí trên các nền tảng mạng xã hội, đặc biệt là trên TikTok có ảnh hưởng đến công việc và sự phát triển của các nghệ sĩ. Cụ thể là của anh không? Bản thân tôi thấy không có ảnh hưởng gì cả. Mỗi người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật, giải trí đều có lượng khán giả nhất định của mình. Nếu những người trẻ, những đơn vị thích các TikToker, thích những người làm nội dung số thì cũng có rất nhiều người thích gặp gỡ, thưởng thức các tác phẩm, tiểu phẩm của các nghệ sĩ. TikToker và nghệ sĩ không ảnh hưởng đến thị trường của nhau. Đến nay tôi vẫn chạy sâu đều đặn, vẫn nhận được tình cảm từ khán giả và có thể sống bằng nghề diễn nên tôi nghĩ xu thế này không ảnh hưởng đến công việc của mình. Nhiều người có cái nhìn không mấy thiện cảm về những người làm nội dung số, các tiểu phẩm trên mạng xã hội. Ý kiến của anh như thế nào? Tôi không có thói quen đánh giá hướng đi hay việc làm của người khác. Tôi cho rằng nội dung trên nền tảng số dù là xu thế đang hot cũng sẽ tuân theo quy luật đào thải. Nếu những tiểu phẩm, nội dung đó không có chất lượng, không có giá trị nhất định sẽ không thể tiếp tục tồn tại. Trái lại, nếu các bạn ấy làm nội dung tốt, có ý nghĩa với cộng đồng, với khán giả, tôi nghĩ mình nên khuyến khích, ủng hộ. Anh có sử dụng mạng xã hội và có sản xuất nội dung trên các nền tảng như TikTok, YouTube. Tôi có dùng mạng xã hội để kết nối với khán giả, chia sẻ những thông tin nhẹ nhàng, tích cực. Lúc rảnh rỗi, tôi cũng lướt TikTok để giải trí, nhưng tôi không chia sẻ nội dung của mình lên đó vì thú thực tôi không có nhiều thời gian. Những lúc không đi diễn, tôi tranh thủ chăm sóc gia đình và nghỉ ngơi chứ cũng không có đủ thời gian để sản xuất nội dung trên nền tảng số. Thời gian gần đây, Chiến Thắng ít khi xuất hiện trên truyền thông, lý do là gì? Như đã chia sẻ, tôi quá bận rộn với lịch chạy show, đi quay phim nên cũng ít khi có cơ hội tiếp xúc với truyền thông. Ngoài ra, tôi cũng không muốn chia sẻ nhiều về bản thân, khi nào có sản phẩm nghệ thuật mới, tôi sẽ chia sẻ với khán giả.